Câu chuyện chàng chủ tịch giả nghèo học lớp. Trong buổi hoàng hôn nhuốm màu ký ức, Lâm, một chàng trai trẻ vừa chạm tới đỉnh cao thành công, đứng trước cánh cổng trường cấp 3 cũ, nơi từng chứng kiến những tháng ngày hồn nhiên, vô tư của tuổi học trò. Anh, nay là chủ tịch một tập đoàn lớn, quyết định tham gia buổi họp lớp mà không tiết lộ thân phận thật. Thay vào đó, Lâm khoác lên mình bộ đồ cũ kỹ, giả là một công nhân nghèo để kiểm chiếm lòng người. Tuần trước, Lâm nhận được tin nhắn từ Trúc, bạn lớp trưởng ngày xưa, mời anh tham dự buổi họp lớp kỷ niệm 10 năm ra trường. Dù cuộc sống hiện tại đã thay đổi hoàn toàn, với lịch trình bận rộn và sự xa cách với bạn bè cũ, Lâm vẫn quyết định tham gia. Anh muốn biết liệu thời gian có làm thay đổi con người và tình cảm bạn bè hay không. Thế nhưng, thay vì xuất hiện với tư cách chủ tịch của một công ty nổi tiếng, Lâm quyết định thử lòng bạn bè bằng cách giả vờ là một công nhân nghèo. Anh ăn mặc xuề xòa, đi đôi giày cũ mòn, cưỡi trên chiếc xe máy cà tàng cũ kỹ. Dù biết mình sẽ bị coi thường, Lâm vẫn muốn xem ai thật sự quý trọng con người anh, không chỉ vì địa vị hay tiền bạc. Khi Lâm bước vào quán cà phê nơi tổ chức buổi họp lớp, không ít bạn học nhìn anh với ánh mắt kỳ thị. Trúc, lớp trưởng, ngay lập tức chạy tới, nhìn giọng cô không giấu nổi vẻ ngạc nhiên. Lâm, lâu quá không gặp. Ủa, dạo này cậu làm gì đôi? Trông cậu có vẻ khó khăn nhỉ? Một vài người bạn khác cũng bắt đầu bàn tán sau lưng, xì xào về bộ quần áo nhếch nhác của anh. Họ không ngại phán xét, cứ nghĩ rằng Lâm không thành công trong cuộc sống, và thậm chí vài người còn khẽ cười chế giễu. Lâm mỉm cười, không đáp lại. Anh ngồi lặng lẽ ở góc phòng, nhìn từng người bạn của một cách bình thản. Tuy nhiên, có một người không như vậy. Lan, cô bạn học ngày xưa vốn là người ít nói, lại tiếp cận Lâm với ánh mắt thân thiện. Lan cũng không phải người giàu có, cuộc sống của cô khá khó khăn sau khi bố mẹ mất sớm. Cô làm nhân viên bán hàng cho một cửa hàng tạp hóa nhỏ, sống giản dị nhưng luôn lạc quan. Lâm, cậu khỏe không? Mình rất vui khi thấy cậu tới đây. Để Lan cười nhẹ nhàng, đôi mắt sáng lên sự chân thành. Chẳng cần biết cậu làm gì, chỉ cần gặp lại cậu là mình vui rồi. Lâm cảm nhận được sự ấm áp từ Lan, và anh biết cô không giống những người khác. Cô không quan tâm đến bề ngoài hay hoàn cảnh hiện tại của anh, mà chỉ quan tâm đến con người thật sự bên trong anh. Trong khi Lâm trò chuyện với Lan, nhóm bạn của tụ tập xung quanh, liên tục khoe khoang về thành công và sự giàu có của mình. Hải, người từng là học sinh giỏi nhất lớp, này đã là giám đốc của một công ty bất động sản lớn, không mừng kể về những dự án hoành tráng và cuộc sống xa hoa của mình. Anh ta liếc nhìn Lâm một cách đầy khinh thường. Ôi Lâm, không ngờ cậu lại có cuộc sống khó khăn như vậy. Mình cứ tưởng cậu sẽ thành công hơn chứ. Những người khác cũng hùa theo, cười cợt. Trúc, dù là lớp trưởng, cũng không ngăn cản mà còn ngấm ngầm ủng hộ. Tất cả đều tin rằng Lâm đã thất bại trong cuộc sống. Lan nhìn thấy ánh mắt coi thường của mọi người, cô cảm thấy bất bình nhưng không dám lên tiếng phản đối vì sợ bị cô lập. Lâm thì vẫn giữ vẻ bình tĩnh, thậm chí anh còn cố tình giả vờ khổ sở hơn để xem phản ứng của họ. Anh hiểu rằng những người này chỉ coi trọng bề ngoài và vật chất, và sự giả dối của họ càng khiến anh thêm phần thất vọng. Sau khi bữa tiệc kết thúc, nhóm bạn kéo nhau đi hát karaoke. Lâm, dù đã bị coi thường suốt cả buổi tối, vẫn tham gia cùng mọi người. Nhưng trong khi họ đang vui vẻ hát hò, điện thoại của Lâm vang lên một cuộc gọi quan trọng. Anh bước ra ngoài để nghe máy. Hóa ra, công ty của Lâm đang chuẩn bị ký kết một hợp đồng lớn với một đối tác quốc tế. Cuộc gọi này từ trợ lý của anh, thông báo rằng họ cần sự xuất hiện của Lâm để hoàn tất thỏa thuận. Sau cuộc gọi, Lâm quay trở lại phòng hát, nhưng lần này với một diện mạo hoàn toàn khác. Anh đứng dậy giữa đám đông, lặng lẽ rời khỏi phòng và gọi điện cho trợ lý. Chỉ vài phút sau, một chiếc xe sang trọng xuất hiện trước cửa quán karaoke. Đội ngũ trợ lý và vệ sĩ đi theo sau, tôn trọng và cúi đầu khi thấy anh. Bạn bè của Lâm lúc này mới sững sờ nhận ra anh không phải là người nghèo khó như họ nghĩ. Lâm, cậu là chủ tịch Lâm của tập đoàn Phúc Thịnh. Hải kinh ngạc lắp bắp. Mọi người không tin vào mắt mình. Hóa ra,
người mà họ đã coi thường và chế nhạo suốt buổi tối chính là một trong những người giàu có và thành công nhất hiện nay. Trúc, lớp trưởng, mặt tái mét, cảm thấy hối hận vì đã không đối xử tốt với Lâm. Sau khi sự thật được tiết lộ, bạn bè của Lâm đổ xô đến xin lỗi và cố gắng lấy lòng anh. Nhưng Lâm không hề quan tâm đến sự hối lỗi giả dối ấy. Anh chỉ mỉm cười, quay lại và nhìn về phía Lan, người bạn duy nhất đã đối xử tốt với anh từ đầu đến cuối. Lan, cảm ơn cậu. Cậu là người duy nhất vẫn luôn đối xử chân thành với mình. Lan ngượng ngùng cười, không biết phải nói gì. Cô không ngờ rằng người bạn học giản dị, trầm lặng ngày xưa giờ đây lại là một người thành đạt như vậy. Nhưng trong lòng cô, Lâm vẫn là chàng trai tốt bụng và khiêm tốn mà cô luôn quý mến. Vài tháng sau, Lan nhận được một lời mời đặc biệt từ Lâm tham gia vào công ty của anh với tư cách là cố vấn phát triển cộng đồng. Cô chấp nhận lời mời không phải vì tiền bạc hay danh tiếng, mà vì cô tin vào con người của Lâm và những giá trị anh theo đuổi. Hai người dần dần trở nên gần gũi hơn và tình cảm giữa họ ngày càng bền chặt. Lâm nhận ra rằng hạnh phúc thật sự không nằm ở sự giàu có hay quyền lực, mà nằm ở những mối quan hệ chân thành và giá trị con người. Câu chuyện kết thúc bằng một đám cưới giản dị nhưng đầy ấm áp, khi Lâm và Lan cùng nhau xây dựng một cuộc sống mới, nơi tình yêu và sự chân thành và phẩm chất con người vượt lên trên vật chất và địa vị xã hội.